Dưới đây là phân tích chuyên sâu về vụ cướp ngân hàng xảy ra ở tỉnh Gia Lai, Việt Nam, một sự việc gây chú ý lớn trong dư luận và đang được lực lượng chức năng điều tra truy bắt. Tôi tổng hợp từ nhiều nguồn tin chính thống để bạn có cái nhìn toàn diện nhất. Năm 1. Diễn biến sự việc. Thời gian, địa điểm. Vụ cướp xảy ra vào khoảng chiều 19 tháng 1, 2026 tại phòng giao dịch Trà Bá, ngân hàng TMCP Ngoại thương Việt Nam Vietcombank thuộc địa bàn phường Hội Phú, tỉnh Gia Lai. Đối tượng gây án, hai người đàn ông dự báo là nam, đội mũ bảo hiểm, mặc áo khoác giống đồng phục tài xế. Grab bị camera ghi lại. Người ta nhìn thấy các vật nghi là súng ngắn màu đen được dùng để đe dọa nhân viên và khách hàng. Quy mô thiệt hại. Hai nghi phạm đã chiếm đoạt khoảng 1,8 tỷ đồng, khoảng USD 70.000 và 2.000 từ quầy giao dịch. Cách thức gây án: một đối tượng đứng ở cửa, ngăn không cho người khác thoát ra hoặc tiếp cận. Đối tượng còn lại xông vào khu vực quầy, uy hiếp nhân viên bằng vật giống súng để lấy tiền. Phản ứng tại hiện trường. Nhân viên ngân hàng đã nhấn chuông báo động và một nữ giao dịch viên nhanh trí giấu tiền vào sọt rác nhằm giảm thiệt hại có thể xảy ra. Tẩu thoát. Sau khi lấy được tiền, hai người đã lên xe máy Yamaha Exciter màu vàng đen, biển số 77G1 31312 và bỏ chạy theo hướng ngã ba Hàm Rồng, đi về Đắk Lắk. 2. Phân tích chiến thuật và động cơ. Mặt nạ đồng phục tài xế công nghệ. Việc đối tượng mặc áo giống tài xế Grab có thể là chiến thuật ngụy trang có chủ đích, tận dụng sự quen thuộc và ít bị nghi ngờ của trang phục các tài xế xe công nghệ, giảm khả năng bị chú ý khi tiếp cận ngân hàng trước khi gây án. Đánh giá đây là cố ý dùng biểu tượng thương hiệu để che giấu mục đích thật, chiến thuật thường gặp trong tội phạm có kế hoạch để lừa dối người chứng kiến. 3. Phản ứng điều tra và truy bắt. Công an Gia Lai vào cuộc. Lực lượng chức năng tỉnh Gia Lai đã phong tỏa hiện trường, thu thập camera, chứng cứ, lời khai nhân chứng. Người đứng đầu cơ quan điều tra trực tiếp chỉ đạo truy xét, phối hợp với nhiều đơn vị nghiệp vụ, triệu tập doanh nghiệp vận tải để kiểm tra, rà soát ai từng nhận đồ giống như trang phục và mũ bảo hiểm của nghi phạm nhằm phục vụ điều tra. Mục tiêu: xác định nguồn gốc áo mũ với chữ Grab, tìm dấu vết giao dịch để lần ra nghi phạm. 4. Phân tích tác động rộng hơn. Ảnh hưởng an ninh xã hội. Vụ cướp diễn ra ngay tại một chi nhánh ngân hàng giữa ban ngày, nơi có giao dịch viên và khách. Điều này gây áp lực tâm lý lớn lo ngại về an ninh trong các cơ sở tài chính. Hành vi này cho thấy các nhóm tội phạm ngày càng liều lĩnh hơn và biết tận dụng tín nhiệm xã hội, đồng phục Grab để che giấu mục đích thật. Ảnh hưởng đến quy trình ngân hàng. Sự nhanh trí của nhân viên khi nhấn chuông báo động và giấu tiền cho thấy ngân hàng đã có đào tạo ứng phó rủi ro, nhưng cũng chỉ ra những lỗ hổng trong an ninh vật lý như kiểm soát ra vào, bảo vệ trực. 5. Một số câu hỏi điều tra còn mở. 1. Tại sao nghi phạm chọn chi nhánh này? Có thể đó là kết quả nghiên cứu trước hoặc quan sát thời điểm ít bảo vệ. Thông tin này đang được cơ quan điều tra làm rõ. 2. Trang phục và phụ kiện có phải gian dối? Công an đang truy tìm nguồn gốc áo khoác, mũ Grab để xem có phải mua hàng vận chuyển hợp pháp hay do đối tượng chuẩn bị trước vụ án. 3. Có đồng phạm hoặc hỗ trợ từ bên ngoài không? Tổ chức vụ cướp nhanh, phối hợp có thể gợi hỏi liệu có người hỗ trợ ở ngoài như chạy xe, cảnh giới, theo dõi. Điều này cũng là trọng tâm điều tra. Tóm tắt đánh giá tổng quan, hạng mục nhận xét chuyên sâu. Mục tiêu ngân hàng Vietcombank chi nhánh Trà Bá, rủi ro cao, chiến thuật gây án, ngụy trang, uy hiếp bằng vũ khí giả. Khả năng tổ chức, có chuẩn bị, phân công rõ ràng. Phản ứng lực lượng, truy bắt ngay, phong tỏa hiện trường. Ý nghĩa xã hội, gây lo ngại an ninh ngân hàng, thúc đẩy tăng cường bảo vệ. Dưới đây là phân tích chuyên sâu, có hệ thống và dễ hiểu về các biện pháp an ninh ngân hàng, cách phòng ngừa tội phạm cướp ngân hàng, cùng với phương pháp điều tra truy vết, bắt nghi phạm dựa trên thực tế ở Việt Nam và các tiêu chuẩn an ninh quốc tế. Biện pháp an ninh ngân hàng và phòng ngừa tội phạm cướp ngân hàng ở Việt Nam. 1. Cơ chế phối hợp giữa ngân hàng và cơ quan chức năng. Công an các tỉnh phối hợp trực tiếp với ngân hàng nhà nước và các chi nhánh để tuyên truyền, trao đổi thông tin về phương thức, thủ đoạn của tội phạm, giúp nâng cao cảnh giác của nhân viên, bảo vệ và khách hàng. Ký kết các quy chế phối hợp, kế hoạch hành động rõ ràng như quy trình báo động nhanh, số điện thoại nóng tới lực lượng công an gần nhất. 2. Hệ thống cảnh báo sớm, camera giám sát và kỹ thuật hỗ trợ. Camera giám sát chất lượng cao được lắp khắp khu vực giao dịch, lối vào thoát ra, phòng bảo vệ ATM nhằm ghi lại hình ảnh kẻ gian để phục vụ điều tra nhanh. Hệ thống báo động trực tiếp tới lực lượng an ninh khi phát hiện tình huống bất thường. Các ngân hàng hiện cũng đang xem xét các giải pháp kỹ thuật cao hơn như cảm biến phát hiện vũ khí,
phát hiện hành vi bất thường qua camera thông minh, mặc dù chưa phổ biến rộng ở Việt Nam. 3. Tổ chức bảo vệ nâng cao kỹ năng nhân viên, bố trí đủ lực lượng bảo vệ chuyên nghiệp tại ngân hàng, dễ nhận diện, được trang bị công cụ hỗ trợ, tập huấn thường xuyên kỹ năng nhận diện hành vi nghi vấn, cách ứng phó trong tình huống khẩn cấp, kích hoạt báo động, sơ cứu và kỹ năng giữ bình tĩnh trong cướp diễn ra. Các chương trình tập huấn cũng đưa ra tình huống giả lập để nhân viên biết phản ứng kịp thời. 4. Quy trình kiểm soát truy nhập và duy trì trật tự, phân khu vực rõ ràng, khu vực chờ giao dịch, quầy làm việc, phòng an ninh, giám sát ra vào, kiểm soát túi xách lớn, vật nghi ngờ chứa vũ khí. Bộ phận bảo vệ thường xuyên kiểm tra an ninh vật lý và hành vi của khách hàng để phát hiện dấu hiệu bất thường. 5. Tuyên truyền và nâng cao nhận thức. Ngân hàng và công an còn phối hợp tuyên truyền rộng rãi cho nhân viên và cộng đồng về các thủ đoạn mới của tội phạm cướp ngân hàng, như lợi dụng đồng phục, trang phục thân thiện công nghệ để tiếp cận, giảm nghi ngờ. Ai? Cách lực lượng điều tra truy vết và bắt nghi phạm sau vụ cướp ngân hàng. Sau khi xảy ra cướp ngân hàng, cơ quan công an ở Việt Nam thường triển khai các bước sau. 1. Thu thập và phân tích chứng cứ ban đầu. Camera an ninh là nguồn thông tin chính. Hình ảnh, nghi phạm, xe máy, biển số, trang phục được trích xuất ngay để phân tích hành vi và nhận dạng. Lấy lời khai nhân chứng, nhân viên ngân hàng về diễn biến và đặc điểm nghi phạm. Kiểm tra vị trí tẩu thoát, tuyến đường có thể, khoanh vùng phạm vi truy tìm. Storm 2. Thiết lập chốt kiểm soát và vây bắt. Công an tỉnh thường triển khai các chốt ở các tuyến đường trọng yếu. Cả ô tô và xe máy đều được kiểm tra giấy tờ, hành vi nghi vấn. Việc vây bắt xuyên đêm ở tuyến dài hoặc khu vực biên giới cũng được áp dụng nếu nghi phạm có khả năng di chuyển xa. 3. Công khai thông tin nhận dạng với cộng đồng. Công an phát thông báo nhận dạng nghi phạm, phương tiện, dấu hiệu nhận biết tới các địa phương, đơn vị vận tải, trạm kiểm soát giao thông để người dân hỗ trợ tố giác. 4. Sử dụng các biện pháp kỹ thuật điều tra. Trích xuất dữ liệu camera khu vực xung quanh, tài xế taxi, xe công nghệ, trạm xăng, camera hành trình ô tô để lần ngược dấu vết di chuyển của nghi phạm. Khai thác thông tin từ dữ liệu số điện thoại nghi phạm bị lộ trong hình ảnh, dữ liệu di động nếu có cơ sở xác định. Xử lý các biện pháp cao hơn nếu nghi ngờ tổ chức đồng phạm, tài trợ hay sự hỗ trợ hậu phương. N5. Khám nghiệm hiện trường và thu giữ chứng cứ vật chất. Lực lượng kỹ thuật hình sự kiểm tra hiện trường để thu dấu vân tay, vũ khí bỏ lại, vật dụng nghi phạm để lại, giúp kết hợp dữ liệu vật chất với dữ liệu hình ảnh. 6. Phối hợp liên ngành để khóa mục tiêu. Phối hợp giữa cảnh sát hình sự, cảnh sát giao thông, công an các tỉnh thành, giúp tạo phối hợp tấn công nhằm không cho nghi phạm có cơ hội ẩn náu hay trốn sang vùng khác. Tổng kết, nguyên tắc hiệu quả: phòng ngừa, ngăn chặn từ sớm, cảnh báo sớm cho nhân viên, nắm bắt thủ đoạn mới. Hệ thống camera báo động hoạt động liên tục. Nhân viên được huấn luyện để phản ứng đúng cách nếu xảy ra tình huống cướp thực tế. Điều tra truy vết, phản ứng nhanh, khai thác dữ liệu tối đa hóa thông tin từ camera, nhân chứng, chứng cứ vật lý. Thiết lập chốt chặn và công khai thông tin nhận dạng nghi phạm. Phối hợp liên ngành để khóa mọi lối thoát và bắt giữ nhanh nhất. Quy trình ứng phó trong tình huống cướp ngân hàng dành cho nhân viên không nhằm chống trả tội phạm, mà mục tiêu cao nhất là bảo toàn tính mạng con người, sau đó mới đến tài sản. Ngân hàng có bảo hiểm, con người thì không. Có thể chia làm 3 giai đoạn: trước khi xảy ra, khi đang bị cướp, sau khi đối tượng rời đi. Trước khi xảy ra cướp. 1. Nhận diện dấu hiệu bất thường. Nhân viên cần cảnh giác khi thấy khách vào ngân hàng nhưng không có nhu cầu giao dịch rõ ràng. Người đứng cửa quan sát liên tục, không làm thủ tục. Che kín mặt, đội mũ bảo hiểm không tháo, mặc áo khoác dày giữa trời nóng. Mang túi xách lớn, giữ tay trong áo như đang cầm vật gì đó. Ánh mắt căng thẳng, di chuyển gấp gáp. Không được hoảng loạn, nhưng phải thông báo kín đáo cho bảo vệ. Chuẩn bị tư thế kích hoạt báo động ngầm. 2. Chuẩn bị tâm lý sẵn sàng. Nhân viên phải hiểu rõ, không phải anh hùng phim hành động. Không giằng co, không truy đuổi, không kích động. Mỗi hành động sai có thể khiến đối tượng nổ súng hoặc tấn công. 2. Khi đang xảy ra cướp, nguyên tắc cốt lõi: bình tĩnh, tuân theo, không chống cự, bảo toàn mạng sống. 1. Giữ bình tĩnh tuyệt đối, hít thở chậm, không la hét, không khóc lóc, không nhìn chằm chằm vào mặt đối tượng quá lâu. 2. Làm theo yêu cầu trong khả năng an toàn. Nếu bị yêu cầu đưa tiền, thực hiện chậm rãi, không hành động bất ngờ. Không tranh cãi, không nói nhiều. Nếu có thể giấu bớt tiền mà không gây chú ý thì làm, như trường hợp nhân viên Gia Lai giấu tiền vào giỏ rác, nhưng chỉ làm khi hoàn toàn chắc chắn không bị phát hiện. Tuyệt đối không liều lĩnh. 3. Kích hoạt báo động ngầm. Nếu có nút báo động kín, chỉ bấm khi chắc chắn không bị nghi phạm nhìn thấy. Không bấm nhiều lần gây tiếng động hoặc hành vi bất thường.
4. Bảo vệ khách hàng và đồng nghiệp, ra hiệu nhẹ để mọi người cúi thấp người, không để ai có hành vi anh hùng như đứng lên cãi lại, quay video, gọi điện. 5. Ghi nhớ chi tiết trong đầu, không nhìn chằm chằm nhưng cố gắng ghi nhớ, dáng người, chiều cao, giọng nói, trang phục, màu áo, giày, phương tiện, hướng tẩu thoát, vũ khí là thật hay giả nếu có thể nhận biết. Không đuổi theo, đây là sai lầm cực kỳ nguy hiểm, nghi phạm có thể quay lại hoặc có đồng phạm bên ngoài. 2. Khóa cửa, bảo toàn hiện trường, không chạm vào bất cứ đồ vật nào nghi phạm có thể đã động vào, không dọn dẹp tiền rơi, vật dụng rơi, cô lập khu vực vừa xảy ra cướp. 3. Gọi công an ngay lập tức, cung cấp thời gian chính xác xảy ra, số lượng nghi phạm, có vũ khí hay không, hướng bỏ chạy. 4. Hỗ trợ điều tra, khai báo trung thực, không suy đoán. Mỗi người viết lại ký ức riêng, không bàn bạc trước để tránh nhiễu ký ức. Ư vi, những điều tuyệt đối không được làm. Hành vi, vì sao nguy hiểm, chống cự, giằng co, kích thích bạo lực, truy đuổi, có thể bị bắn hoặc bị tấn công. Quay video khiến đối tượng hoảng loạn. Nói nhiều, cãi lại, khiến nghi phạm mất kiểm soát. Tỏ thái độ khinh thường, kích hoạt phản xạ hung hãn. Một ngân hàng tốt không phải là ngân hàng chống cướp giỏi, mà là ngân hàng giảm tối đa thiệt hại về người, bình tĩnh xử lý, giúp công an có đủ dữ liệu để bắt tội phạm sau đó. Trong các vụ cướp ngân hàng ở Việt Nam, những nơi xử lý tốt nhất đều có điểm chung. Nhân viên không hoảng loạn, không ai chống cự, báo động kích hoạt đúng lúc, bảo toàn hiện trường tốt, công an bắt được nghi phạm nhanh. Đó mới là chiến thắng thực sự trước tội phạm. Nếu đặt chuẩn an ninh ngân hàng Việt Nam cạnh Mỹ, châu Âu thì có thể nói ngắn gọn thế này. Việt Nam hiện mạnh về phản ứng con người, Mỹ, châu Âu mạnh về ngăn chặn bằng công nghệ và kiến trúc an ninh. Hai hướng khác nhau nhưng mục tiêu giống nhau, giảm thiệt hại về người và tiền. Bảng so sánh tổng quan tiêu chí Việt Nam, Mỹ, châu Âu. Tư duy cốt lõi, dựa vào con người plus xử lý tình huống, dựa vào hệ thống tự động, công nghệ bảo vệ trực, có bảo vệ tại quầy, ít bảo vệ đứng công khai. Camera, có nhưng chủ yếu ghi hình. Camera AI nhận dạng hành vi bất thường. Báo động, chủ yếu là nút bấm. Tự động ngầm kết nối cảnh sát. Két tiền, két cơ học mở thủ công. Két có khóa thời gian, két thông minh. Tiền mặt, còn nhiều tiền ở quầy. Tiền ít chia nhỏ, có bẫy nhuộm màu. Kiến trúc, mở, ít rào cản vật lý. Thiết kế chống cướp ngay từ kiến trúc. Phòng ngừa từ xa, chưa mạnh, rất mạnh. AI, hành vi, dự báo rủi ro. 1. Vở kiến trúc an ninh Việt Nam. Quầy giao dịch thường mở, không có vách ngăn chống đạn, kẻ cướp có thể tiếp cận rất nhanh. Mỹ, châu Âu, kính chống đạn giữa khách và nhân viên. Cửa vào có cơ chế kiểm soát, không gian khiến tội phạm khó tiếp cận trực tiếp con người. Ở phương Tây, khó tiếp cận con người là lớp phòng thủ đầu tiên. 2. Vở tiền mất Việt Nam. Quầy vẫn có lượng tiền lớn, cướp lấy tiền là xong. Mỹ, châu Âu, tiền được, chia nhỏ, đặt trong két có hẹn giờ, có bẫy nhuộm màu, Interpack. Nếu cướp tiền, tiền tự nhuộm không tiêu được. Ở họ, cướp được tiền chưa chắc đã dùng được. 3. Vở hệ thống camera Việt Nam. Camera chủ yếu để ghi hình, phục vụ điều tra sau. Mỹ, châu Âu, camera AI, phát hiện hành vi bất thường, nhận dạng vũ khí, báo động trước khi cướp xảy ra. Việt Nam thiên về bắt sau, họ thiên về chặn trước. 4. Về báo động Việt Nam, chủ yếu là nút bấm ngầm, phụ thuộc vào phản xạ nhân viên. Mỹ, châu Âu, báo động, tự động khi có hành vi nguy hiểm, kết nối thẳng trung tâm cảnh sát, gửi hình ảnh trực tiếp. Ở họ, hệ thống tự lên tiếng thay con người. 5. Về bảo vệ con người Việt Nam, bảo vệ đứng trực có thể trở thành mục tiêu đầu tiên. Mỹ, châu Âu, ít bảo vệ đứng công khai, dựa vào thiết kế không gian, công nghệ, phản ứng cảnh sát nhanh. Họ không đặt con người làm lá chắn sống. 6. Về đào tạo nhân viên Việt Nam, tập trung, bình tĩnh, không chống cự, ghi nhớ đặc điểm. Mỹ, châu Âu, tập trung, phối hợp với hệ thống an ninh, biết cách kích hoạt các lớp bảo vệ công nghệ, không cần ghi nhớ quá nhiều vì hệ thống đã ghi. 7. Tư duy căn bản khác nhau. Việt Nam, Mỹ, châu Âu, Việt. Nếu bị cướp, xử lý sao cho an toàn, không cho cướp xảy ra từ đầu. Phòng ngừa mềm, phòng ngừa cứng. Con người là trung tâm, công nghệ là trung tâm. 8. Việt Nam cần gì để tiệm cận chuẩn quốc tế? Nếu nâng cấp theo lộ trình hợp lý. 1. Giai đoạn 1 rẻ hiệu quả cao. Camera AI cơ bản, kết tiền có hẹn giờ, chia nhỏ tiền mặt tại quầy. 2. Giai đoạn 2 báo động tự động, liên thông cảnh sát, thiết kế lại lối vào an toàn hơn. Giai đoạn 3 bẫy nhuộm tiền, phòng giao dịch bán tự động, giảm tối đa tiền mặt vật lý. 9. Kết luận Việt Nam hiện nay mạnh ở con người, yếu ở công nghệ. Mỹ, châu Âu mạnh ở công nghệ, giảm phụ thuộc vào con người. Muốn an toàn lâu dài, ngân hàng Việt Nam phải chuyển từ con người xử lý rủi ro sang hệ thống ngăn rủi ro ngay từ đầu. Đó mới là cấp độ an ninh ngân hàng hiện đại.